Những sound effect các bạn đã từng nghe qua ở S-Channel nhưng chưa biết lấy ở đâu. Nếu bạn mà chưa biết lấy ở đâu ấy, thì đây, nơi có đầy đủ tất cả những hiệu ứng âm thanh mà bạn cần biết để edit video TikTok. Chỉ cần bấm vào nghe rồi thích cái nào thì bấm vào, tải thôi. Mình không có tải được, nhưng cảm ơn tôi đấy nha. Vậy là hôm nay các bạn đã biết